Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Bohamed nha. Hôm nay Bo sẽ hướng dẫn cho mọi người cách móc một bé heo ú nu cầm tách như vậy nha. Mọi người sẽ chuẩn bị cho mình các màu len sau nha. Màu xanh da trời, màu hồng nhạt, màu hồng đậm, màu vàng và một ít màu trắng. Kim móc mình sử dụng kim móc 2.5mm, kim khâu len, kim đánh dấu, kéo cắt len và một ít bông gòn bi để mình nhồi thú nha. Và bây giờ mình sẽ vào hướng dẫn chi tiết nha. Mình sẽ sử dụng len màu hồng nhạt để làm phần thân nha. Đầu tiên mình sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật, móc lên một mũi móc xích, móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn nha. 1, đánh dấu là cái mũi đầu tiên. 2, 3, 4, 5, 6. Sau đó kéo khít cái vòng tròn này lại, trượt mũi vào trong mũi đầu tiên. Qua hàng số 2 mình sẽ lên một mũi móc xích. Hàng số 2 mình sẽ móc là 6V nha. Mỗi chân móc là 2 mũi móc đơn chung chân. Mũi móc đơn đầu tiên đánh dấu lại. Mình sẽ móc thêm một mũi móc đơn vào cùng chân móc đó nữa. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Và chân móc cuối cùng cũng 2 mũi móc đơn chung chân. Sau khi móc xong thì mình sẽ có 12 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào trong mũi đầu tiên. Qua hàng số 3 lên một mũi móc xích. Hàng số 3 thì mình sẽ móc là 1x 1V nha. Đầu tiên sẽ móc một mũi móc đơn, đánh dấu là cái mũi đầu tiên. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc là 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo một mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo một mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo một mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo một mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo một mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 18 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào trong mũi đầu tiên. Qua hàng số 4 lên một mũi móc xích. Hàng số 4 thì mình sẽ móc là 2x 1V, nhưng mình sẽ tản mũi ra nha. Mình sẽ móc là 1x 1V 1x. Đầu tiên một mũi móc đơn, đánh dấu lại. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo một mũi móc đơn. Như vậy là mình được một cụm 1x 1V 1x nha. Chân móc tiếp theo một mũi móc đơn.
Trong móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Trong móc tiếp theo 1 mũi móc đơn. Trong móc tiếp theo 1 mũi móc đơn. Trong móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Trong móc tiếp theo 1 mũi móc đơn. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 24 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 5 lên một mũi móc xích. Hàng số 5 thì mình sẽ móc là 3x 1v nha. 1 nè, đánh dấu lại. 2 3 1v. Tiếp theo 1 2 3 1v. Tiếp theo 1 2 3 1v. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 30 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 6 lên một mũi móc xích. Hàng số 6 mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha, tổng cũng sẽ có 30 mũi móc đơn nha. 1 đánh dấu lại. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng số 6 thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Qua hàng số 7 lên một mũi móc xích. Hàng số 7 thì mình sẽ móc là 4x 1v, nhưng mình sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc là 2x 1v 2x nha. Đầu tiên là một mũi móc đơn nè, đánh dấu lại. Chân móc tiếp theo một mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo một mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo một mũi móc đơn. Như vậy mình được một cụm nha. Cụm tiếp theo 1 2 2 mũi móc đơn chung chân. 1 2. Mình được 2 cụm. Cụm tiếp theo 1 2 2 mũi móc đơn chung chân. 1 2. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng số 7 thì mình sẽ có 36 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 8 lên một mũi móc xích. Hàng số 8 và hàng số 9 mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn nha, tổng cũng sẽ có 36 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. 1 nè, đánh dấu lại. 2 3 4 5 6 7 8 9
10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 9 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 10 lên một mũi móc xích. Hàng số 10 thì mình sẽ móc là 5x 1V nha. Một, đánh dấu lại. 2, 3, 4, 5, 1V. 1, 2, 3, 4, 5, 1V. 1, 2, 3, 4, 5, 1V. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng số 10 thì mình sẽ có 42 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Lên một mũi móc xích để qua hàng số 11. Hàng số 11 đến hàng số 16 mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. Tổng cũng sẽ có 42 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. Một nè, đánh dấu lại. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 16 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 17 lên một mũi móc xích. Hàng số 17 mình sẽ móc là 5x 1A nha. 1 nè, đánh dấu lại. 2, 3, 4, 5. Sau đó sẽ là một mũi A. Mũi A là mũi giảm nha mọi người. Tiếp tục 5x 1A. 1, 2, 3, 4, 5. Một mũi giảm. 1, 2, 3, 4, 5. Một mũi giảm. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ còn 36 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên luôn. Qua hàng số 18 lên một mũi móc xích. Hàng số 18 mình sẽ móc là 4x 1A, nhưng mình sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc là 2x 1A 2x nha. 1x nè, đánh dấu lại. 2, 1 mũi A. Tiếp tục 1, 2. Như vậy là mình được một cụm 2x 1A 2x nha. Cụm tiếp theo
1 2 1A, 1 2. Mình được 2 cụm nha. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ còn lại 30 mũi móc đơn nha. Trục mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 19 lên một mũi móc xích. Hàng số 19 thì mình sẽ móc là 3x1A nha. 1 nè, đánh dấu lại. 2 3 1A, 1 2 3 1A, 1 2 3 1A. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ còn 24 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 20 lên một mũi móc xích. Hàng số 20 thì mình sẽ móc là 2x1A nhưng mình sẽ tản mũi ra. Mình sẽ móc là 1x1A 1x nha. Đầu tiên là một mũi móc đơn nè. Đánh dấu lại. Cho móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi A. Tiếp theo là một mũi móc đơn. Mình được cụm đầu tiên. Cụm tiếp theo một mũi móc đơn. Mũi tiếp theo là mũi A. Chân móc tiếp theo một mũi móc đơn. Cụm tiếp theo một mũi móc đơn, một mũi giảm, một mũi móc đơn. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ còn được 18 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Lên một mũi móc xích, tiến hành nhồi gòn vào nha. Sau khi nhồi gòn xong thì mình sẽ móc hàng tiếp theo nha. Hàng số 21 mình sẽ móc là 1x1A. Đầu tiên mình sẽ móc một mũi móc đơn, sau đó đánh dấu lại. Mũi tiếp theo sẽ là mũi A. Tiếp theo là một mũi móc đơn. Tiếp theo là một mũi A. Tiếp theo là một mũi móc đơn. Tiếp theo là một mũi A. Tiếp theo là một mũi móc đơn. Tiếp theo một mũi A. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng luôn nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ còn 12 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân móc đầu tiên. Lên một mũi móc xích qua hàng số 22 là cái hàng cuối cùng nha. Hàng cuối cùng thì mình sẽ móc là 6A. Mình sẽ móc vào cái cạnh ngoài nha.
1 2 3 4 5 6. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên luôn, lúc nãy mình quên đánh dấu á, mọi người nhớ đánh dấu lại nha. Kéo len ra chừa một đoạn dài để mình khâu nha. Khâu cái vòng tròn này thì mình sẽ khâu vào cái cạnh ngoài nha. Một nè, 2 3 4 5 6. Sau đó kéo khít cái vòng tròn này lại, đâm kim xuống đây. Đó, như vậy mình kéo nó nằm xuống luôn nè. Rồi mọi người giấu len luôn nha. Cắt cái sợi thừa đi. Như vậy là mình đã xong cái phần thân và đầu nha. Mình sẽ sử dụng len màu hồng nhạt để làm phần tay nha. Đầu tiên mọi người sẽ tạo cho mình một cái nút thắt, móc lên 4 mũi móc xích, 1 2 3 4, bỏ qua cái mũi móc xích đầu tiên, móc vào cái mũi móc xích thứ hai, một mũi móc đơn, móc vào chân móc tiếp theo một mũi nửa kép, móc vào chân móc cuối cùng một mũi kép đơn, chốt sợi cắt len. Cắt len sau đó mình giấu sợi luôn nha. Người sẽ làm thêm cho mình một cái giống như vậy nữa nha. Đây là hai cái tay sau khi mình làm xong nha. Bây giờ mình sẽ qua cái phần chân và tay nha. Chân và tay mình cũng sử dụng len màu hồng nhạt luôn. Mọi người cũng tạo cho mình một cái nút thắt, móc lên 4 mũi móc xích, 1 2 3 4, bỏ qua cái mũi móc xích đầu tiên, móc vào cái mũi móc xích thứ hai, một mũi nửa kép, móc vào cái chân móc tiếp theo một mũi nửa kép, chân móc cuối cùng một mũi móc đơn. Sau đó chốt sợi cắt len giấu sợi luôn nha. Mọi người sẽ làm cho mình thêm 3 cái giống như vậy nữa nha. Đây là hai cái tay và hai cái chân của bé heo nha. Mình sẽ sử dụng len màu hồng đậm để làm phần mũi nha. Đầu tiên mọi người sẽ tạo cho mình một cái nút thắt, móc lên 4 mũi móc xích, 1 2 3 4, bỏ qua chân mũi đầu tiên, móc vào chân mũi thứ hai, một mũi móc đơn, chân mũi tiếp theo một mũi móc đơn, chân mũi cuối cùng 3 mũi móc đơn chung chân.
1 2 3. Móc đối xứng qua cái bên còn lại nha. Đây mình sẽ móc ở đây là một mũi móc đơn. Ở cái mũi cuối cùng mình sẽ móc là 2 mũi móc đơn chung chân. Trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên, lúc nãy mình quên đánh dấu á mọi người. Rồi nhớ đánh dấu lại nha. Kéo len ra cắt len luôn. Kéo cái len ra phía sau luôn nha. Rồi mình sẽ giấu len, cắt cái len thừa đi nha. Mình sẽ dùng len màu trắng để khâu trang trí thêm cho cái phần mũi nha. Rồi sẽ canh xuống cho nó thẳng hàng nha. Như vậy là mình đã khâu trang trí thêm xong rồi nha. Mình sẽ sử dụng len màu xanh da trời nhạt để làm phần mũ nha. Đầu tiên mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn nha. 1 nè. 2 3 4 5 6. Sau đó kéo khít cái vòng tròn này lại. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 thì mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. 1. Đánh dấu là cái mũi móc đơn đầu tiên. 2 3 4 5 6. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 3 lên một mũi móc xích. Mình sẽ lộn nó ra nha. Đầu tiên là một mũi móc đơn nè. Đánh dấu lại. Trong móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Trong móc tiếp theo một mũi móc đơn. Trong móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Trong móc tiếp theo một mũi móc đơn. Trong móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Sau khi móc xong hàng số 3 thì mình sẽ có 9 cái mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 4 lên một mũi móc xích. Hàng số 4 và hàng số 5 mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. Tổng共sẽ có 9 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. 1. Đánh dấu lại. 2 3 4
5. Cắt bớt cái len thừa này đi nha. 6, 7, 8, 9. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 5 nha. Móc đến cuối hàng số 5 thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Lên một mũi móc xích qua hàng số 6. Hàng số 6 thì mình sẽ móc là 2x 1v. Mình sẽ tản mũi ra. Mình sẽ móc 1x 1v 1x. Đầu tiên là một mũi móc đơn nè, đánh dấu lại. Chân tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân tiếp theo một mũi móc đơn. Chân tiếp theo một mũi móc đơn. Chân tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân tiếp theo một mũi móc đơn. Chân tiếp theo một mũi móc đơn. Chân tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân cuối cùng một mũi móc đơn. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 12 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 7 lên một mũi móc xích. Hàng số 7 và hàng số 8 mỗi chân móc một mũi móc đơn nha. Tổng cũng sẽ có 12 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. 1, đánh dấu lại. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 8 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ đổi màu len nha. Kéo cái sợi len này ra, đổi qua len màu trắng. Mình sẽ đâm kim vào hai cái cạnh của cái mũi móc, kéo lên màu trắng qua. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Lên một mũi móc xích. Qua hàng số 13 mỗi chân móc cũng là một mũi móc đơn nha. Cũng sẽ có 12 mũi móc đơn cho cái hàng số 13. Mình kẹp luôn cái sợi thừa này vào nha. Một, đánh dấu lại. 2, 3, 4, 5. Cắt cái len này đi. Rồi mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên.
lên một mũi móc xích kết hàng luôn nha. Như vậy là mình đã xong cái phần mũ nha. Mọi người có thể trang trí thêm một cục bơm bơm nhỏ trên đầu nữa nha. Đây là cái quả bơm bơm mini mình vừa làm xong á, thì mình gắn lên trên đầu luôn, nhìn nó xinh hẳn ra ha. Rồi bây giờ mình sẽ làm phần cái tách nha. Cái tách thì mình cũng sử dụng len màu xanh da trời nhạt luôn nha. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật, móc lên một mũi móc xích, móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn nha. 1 2 3 4 5 6. Kéo khít cái vòng tròn này lại nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 mình sẽ móc là 6V nha. Mỗi chân móc là 2 mũi móc đơn chung chân. Mũi móc đơn đầu tiên đánh dấu lại. Móc thêm một mũi móc đơn vào cùng chân móc nữa. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Chân móc cuối cùng cũng 2 mũi móc đơn chung chân. Sau khi móc xong hàng số 2 thì mình sẽ có 12 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 3 lên một mũi móc xích. Hàng số 3 thì mình sẽ móc mũi VLO, cái mũi cạnh trong nha, đây là cạnh ngoài nè, đây là cạnh trong nè. Mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. Một, đánh dấu lại. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 4 lên một mũi móc xích. Hàng số 4 đến hàng số 6 mỗi chân móc một mũi móc đơn, tổng cũng sẽ có 12 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. 1 nè, đánh dấu lại. 2 3 4 5 6. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 6 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên luôn. Lên một mũi móc xích, sau đó kéo len lên, cắt len giấu sợi luôn nha. Bây giờ mình sẽ làm cái phần quai của cái tách nha. Mình sẽ chừa cho mình một đoạn, tạo một cái nút thắt, lên 5 mũi móc xích. 1 2 3 4 5. Kéo len ra, cắt len luôn, chừa một đoạn để mình khâu vào cái cốc nha. Đây mình sẽ tìm cái mũi mà mình trượt mũi á, cái hàng mà mình trượt mũi đây nè. Mình sẽ khâu vào đây nha, đâm kim móc qua, kéo cái len này qua.
Ở đây mình sẽ khâu vào đây như vậy để tạo cái phần quai nha. Đây là sau khi mình khâu xong cái phần quai nha. Phần quai mình sẽ khâu 2 hàng nè. Mình sẽ sử dụng len màu vàng để làm ngôi sao nha. Đầu tiên mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật. Lên 2 mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn 1 mũi nửa kép. Tiếp tục lên 2 mũi móc xích. Trượt mũi vào vòng tròn ma thuật. Đây là mình đã được một cánh của ngôi sao nha. Tiếp tục lên 2 mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn ma thuật 1 mũi nửa kép. Lên 2 mũi móc xích. Trượt mũi vào vòng tròn ma thuật. Như vậy là mình đã được 2 cánh nha. Mọi người cứ lặp lại như vậy cho đến khi mình được 5 cánh của ngôi sao nha. Sau khi được 5 cánh rồi thì mình sẽ siết cái vòng tròn ma thuật này lại nha. Rút chặt nó lại. Mình sẽ siết chặt thêm cho nó sát vào nha. Đó, như vậy là mình đã được một cái ngôi sao 5 cánh như vậy nha. Bây giờ mình sẽ cắt len dấu sợi luôn. Sau khi làm xong tất cả các chi tiết nhỏ thì bây giờ mình sẽ bắt đầu mình ráp nha. Đầu tiên là mình sẽ gắn cái tay vào nha. Tay thì mình sẽ gắn ở giữa hàng số 2 và số 3. 1, 2, 3. Hàng số 3 ở đây nha, mình sẽ gắn cái tay ở đây. Mình sẽ gắn như vậy nha. Mình dùng keo mình dán vào. Đây là mình đã dán xong một bên tay nè. Mọi người sẽ canh đối xứng qua bên đây. Mình sẽ dán cho cái bên tay còn lại luôn nha. Đây là mình đã dán xong 2 cái tay nè. Bây giờ mình sẽ khâu mắt nha. Mình sẽ dùng cái sợi màu nâu đậm để mình khâu mắt nha. Mình sẽ tách ra 2 sợi. Mắt mình sẽ khâu ở hàng số 8 nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mình sẽ khâu mắt ở hàng này nha. Mình sẽ đâm kim vào. Khâu lên 1 mũi, 2 mắt sẽ cách nhau 4 mũi móc. 1, 2, 3, 4. Mình canh nó thẳng là được nha. Như vậy là mình đã khâu mắt xong. Mọi người giấu sợi cắt len luôn nha. Khâu mắt xong thì bây giờ mình sẽ gắn cái phần mũi vào nha. Mũi thì mình sẽ gắn cùng hàng với cái phần mắt luôn. Mình sẽ gắn vào giữa như vậy nè. Tay thì mình sẽ gắn hàng 11 và 12 nha. Đếm từ trên xuống nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mình sẽ gắn vào cái hàng số 11 và 12. Nó sẽ cách mắt 2 mũi móc nè. 1, 2. Mình sẽ gắn vào đây nè. Như vậy nha. Bên đây mình cũng làm tương tự luôn nha. Gắn xong 2 tay thì bây giờ mình sẽ gắn chân nha. Chân thì mình sẽ cách tay một hàng nha. Mình sẽ gắn, đây là hàng số 11, 12 thì bây giờ mình sẽ gắn hàng số 14 và 15 nha. Đây mình sẽ gắn ở đây. Mình sẽ gắn như vậy nha. Mọi người sẽ làm tương tự cho cái bên còn lại luôn nha. Mình sẽ cách cái tay một hàng nè. Và vừa chạm xuống đây nè. Đây là sau khi mình đã gắn tay và chân xong hết rồi nha. Bây giờ mình sẽ gắn cái cốc vào. Cái tách thì mình sẽ gắn ở giữa. Ở đây như vậy nha.
mình sẽ gắn gần cạnh cái tay nè. Sau khi dán cái tách xong thì mình sẽ bỏ cái ngôi sao vào đây. Mọi người có thể cột thêm một sợi dây vào đây cũng được nha. Rồi bây giờ mình sẽ gắn cái phần mũ vào nha. Mình sẽ gắn vào hàng số 2 nè. Mình sẽ dán vào cái hàng số 2 nha. Như vậy là mình đã hoàn thành bé heo ú rồi nha. Và video của mình cũng xin kết thúc tại đây nha. Nếu mọi người thấy hay hãy cho mình xin một like, một share và một subscribe nha. Hẹn gặp lại mọi người ở các video tiếp theo nha. Bye bye mọi người.